Vì sao trong em lại thế? Vì sao em không thể quên? Em đã bao nhiêu lần tự nói với em rằng em sẽ yêu thêm một người khác để khóa lấp đi khoảng trống những ngày không ai. Ở đâu yêu anh nhiều thế? Ở đâu em không thể quên? Khi đôi tâm mới yêu nhau, em đâu biết sẽ yêu thế này. Lần đầu tiên nước mắt em rơi một người là anh. Bước qua bao nhiêu cuộc tình, hạnh phúc cứ